Who's Layla là tựa game indie mang màu sắc huyền bí do nhà phát triển Garage Hitton sản xuất và phát hành. Game sử dụng một kiểu chơi khá kỳ lạ. Theo đó, thay vì cho người chơi lựa chọn câu trả lời như thông lệ, thì game đã cho bạn dùng biểu cảm khuôn mặt để đưa ra đáp án. Biểu cảm trên gương mặt sẽ trở thành yếu tố quyết định để người đối diện phản ứng với câu trả lời của nhân vật chính. Từ đó, trò chơi sẽ đi theo các hướng khác nhau trong cốt truyện. Như một lẽ tất yếu, những đáp án bằng vẻ mặt này sẽ dẫn đến nhiều cái kết khác nhau ở trong game. Đặc biệt hơn, Who's Layla còn sử dụng hệ thống các kết thúc game một cách liền mạch. Nói một cách đơn giản, khi bạn gặp một cái kết, điều đó không có nghĩa là trò chơi sẽ kết thúc, mà rất có thể nó sẽ là khởi đầu cho hành trình khác, dẫn đến cái kết sâu hơn. Chính sự ảo diệu này sẽ khiến cho toàn bộ game Who's Layla trở thành một game với nhân vật chính có thể biến đổi dần theo cách mà bạn không thể ngờ tới. Chính vì vậy, mà tôi sẽ ghi chú các cái kết dọc theo cốt truyện thay vì tổng kết chúng ở phần cuối như kiểu thông thường. Hãy cùng đi tìm sự thật đằng sau câu hỏi Layla là ai nhé. Những cái kết khó hiểu và các lá bài tarot. Một ngày đẹp trời, nhân vật chính của chúng ta là anh chàng William Clark thức dậy trong căn hộ của mình. Anh đến trước gương kiểm tra lại thần thái của mình, rồi lấy các bịch rác mang theo ra bên ngoài. Điện thoại bất ngờ reo lên. Bên kia là một giọng đàn ông hỏi rằng tại sao anh không trả lời bằng cái điện thoại được gửi cho. Giọng bên kia cũng thông báo rằng cha xứ Lawrence đã chết. Người ở đầu dây bên kia hẹn William đến gặp ở nhà ga xe lửa. Nghe xong cú điện thoại khó hiểu thì William nhanh chóng đi ra ngoài vì sắp đến giờ học. Trên hành lang chung cư là những tờ giấy tìm người. Trong đó là một cô gái có tên Tanya Kennedy bị mất tích. William đi xuống nhà, nhẹ nhàng vứt bịch rác rồi lên xe buýt đến trường học. Anh đang học tại một trường đại học trên thành phố. Khi đến trường, William biết được rằng Tanya Kennedy chính là cô bạn cùng lớp vốn rất tài giỏi, có thể xem là một nữ sinh nổi tiếng của trường, đã bất ngờ mất tích nhiều ngày nay. William là người cuối cùng được nhìn thấy đi cùng với Tanya, và cô bạn thân của Tanya là Martha đã đến phòng hiệu trưởng khai báo với cảnh sát. Khi trò chuyện với mọi người, William không nhớ gì về những chuyện xảy ra với Tanya cả, cũng từ chối nhắc về việc anh ta là người cuối cùng gặp cô gái. Anh lẳng lặng tìm địa chỉ của Martha rồi vào lớp học lấy trộm chìa khóa nhà dự phòng mà cô ta để trong ba lô. William cũng xuống tầng hầm chỗ phòng xông hơi và gặp người quản lý nơi này là Frank. Ông ta gọi William với một cái tên khác là Layla và nói rằng bên trong dễ đi lạc như một mê cung, thỉnh thoảng còn vọng ra tiếng động kỳ lạ. Ông ta cũng hỏi Layla định làm gì với người phụ nữ đang trốn bên trong đó. William không trả lời trực tiếp mà trừng mắt cảnh báo rằng lão ta đừng bóc phét về những gì mình không biết. William tiếp tục đi lên sân thượng của trường tìm Martha. Martha trông khá hốt hoảng khi gặp William. Cô ta chỉ nói rằng mình khai ngắn gọn với cảnh sát là thấy William gặp Tanya cuối cùng mà thôi. Cô ta còn nói có một thanh tra cảnh sát hẹn gặp nói chuyện vào hôm sau. Ông ta có một cái tên rất là châu Á là You. Đúng lúc này thì Michael Grace, tức Mike, một học sinh cùng trường và cũng là bạn trai của Tanya bước đến. Hắn ta nghe nói rằng William là người cuối cùng đã gặp Tanya nên tìm đến vặn hỏi tung tích của bạn gái. Biết Michael vốn là một tay cục súc vỏ biền lại có cơ bắp, William càng tỏ ra khinh khỉnh khiến hắn tức điên lên. Tuy vậy gã trai ngổ ngáo này có lẽ thật lòng với Tanya. Khi thấy đe dọa không mang lại kết quả, hắn suy sụp và gần như van xin William hãy nói ra tung tích của bạn gái. William được nước lại càng tỏ ra khinh bỉ khiến Michael nổi khùng lên. Hắn lao vào đấm đá khiến William bị văng khỏi sân thượng rơi xuống đất. William tỉnh dậy khi những lời nói của các bác sĩ đánh thức anh. Họ nói rằng anh rơi từ trên cao như vậy mà chẳng bị sao. Đúng là kỳ tích. Tuy nhiên, khi William rời khỏi phòng mình để đi dạo thì gặp Layla ở tầng trên. Cô ta có khuôn mặt giống hệt Tanya và đang ngồi trò chuyện với một William khác. Giống như một đoạn ký ức đang trình chiếu lại. Cả hai người nói về sự mông lung của khái niệm tồn tại. Layla cho rằng con người không thể tự đánh giá sự tồn tại của mình, cũng như trong mắt không thể nhìn thấy chính nó. Họ phải nhờ vào một thứ là ảo ảnh phản chiếu qua gương để xác định sự tồn tại của mình. Nhưng cái thứ phản chiếu qua gương ấy vốn không đáng tin cậy chút nào. Chính vì vậy, thứ có thể nhìn thấy rõ tất cả chỉ có thể là The Prince, một thực thể không tên ẩn mình trong bóng tối, theo dõi mọi thứ. Từ đó có thể kết luận rằng tất cả mọi người mà William nhìn thấy chỉ là hình ảnh tưởng tượng do chính đôi mắt và tâm trí của anh ta tạo ra. Thậm chí chính bản thân của anh ta cũng là một ảo tưởng như vậy.
William lúc này lên đến sân thượng của bệnh viện. Ở đó có một cánh cửa tối om được che bằng một tấm vải lớn. Anh ta từ từ bước vào trong và rơi vào một thế giới khác. Ở đó có một chiếc máy chiếu ra hình ảnh của Layla. Anh gỡ cuộn phim đang chiếu ra khiến Layla biến mất, rồi sau đó lang thang ra bờ sông. Trên đó là một chiếc thuyền nhỏ với mái chèo có biểu tượng Black Moon Lilith, một biểu tượng của mặt tối sâu thẳm bên trong tiềm thức con người. William chèo chiếc thuyền xuôi theo dòng sông. Dọc đường có một bóng người trên bờ, nhưng anh không dừng lại mà đi tiếp đến cuối dòng sông có 2 trụ điện cao thế, phóng điện dữ dội. Màn hình lúc này trắng loa và trở lại menu game. Bạn đặt được cái kết đầu tiên tương ứng với lá bài Tarot, The Fool. Quay trở lại đoạn trò chuyện với Michael trên sân thượng của trường. William lần này tỏ ra sợ hãi nhưng không chịu nói gì về tung tích Tanya. Michael nổi giận, đánh cho William một trận rồi bỏ đi. William gượng dậy rồi rời trường bắt xe về căn hộ của Martha. Khu chung cư bị khóa cửa, vì vậy anh phải chờ một ai đó về để mở cửa và vào ké. Anh bị người đàn ông sống ở đây hạch hỏi vì trông lạ mặt. William đành phải nói dối rằng mình là cư dân ở đây và dùng thái độ nóng nảy, đe dọa nhằm hù dọa người đàn ông bỏ đi, không hỏi lời thôi nữa. Anh dùng chìa khóa vào phòng Martha rồi nắp trong tủ áo, chờ cô ta về. Khi Martha trở về nhà đã bị William tấn công. Cô ta thoáng thấy hình bóng một cô gái trong nhân dạng của William nên buột miệng gọi Tanya. Nét mặt William trở nên vô cùng gian tà. Anh trả lời là Layla, sau đó ra tay chết Martha. Giết Martha xong, William nhanh chóng rời chung cư lên xe buýt trở về nhà. Rất nhanh chóng cảnh sát đã bao vây căn chung cư và anh cũng bị áp giải về đồn lấy lời khai. William thú nhận rằng có gặp Tanya ở bữa tiệc tháng trước của người bạn cùng lớp tên Matt, nhưng sau đó không gặp lại nữa. Vị cảnh sát đưa ra các lời khai của những người khác cho rằng anh vẫn tiếp tục gặp Tanya cho đến gần đây, và anh cũng rất ít khi đến trường. Cảnh sát cũng biết trong quá khứ anh làm cho một nhóm có tên gọi là Lawrence Fraternity. Cảnh sát cũng đã đọc quyển nhật ký anh để lại nhà nên biết những bí mật quá khứ của anh liên quan đến Topaz. Đây là từ chỉ người bạn tưởng tượng của trẻ em. Cảnh sát bắt đầu hỏi sâu vào chuyện tâm linh và sự liên quan của chúng đến nhóm Lawrence, nhưng William phủ nhận. Việc nhóm tan rã sau sự cố hỏa hoạn cũng được nhắc đến. William nói rằng hôm đó anh bị ốm nên không có mặt, nhờ đó thoát chết. Cảnh sát dọa rằng họ cũng tìm thấy nấm gây ảo giác trong căn hộ của anh, khiến William cảm thấy bị dồn vào chân tường. Anh nhớ lại một khoảnh khắc mình nằm trên giường cùng Tanya và hỏi một câu ngớ ngẩn với cô ta là cô có phải Layla không. Cảnh sát thông báo họ vừa tìm được một nạn nhân khác là Martha đã bị giết tại căn hộ của cô ta. Một người đàn ông sống tại đó mô tả rằng trước đó có một kẻ lạ mặt đi vào khu chung cư và mô tả ngoại hình khớp với William. Hơn nữa, cảnh sát ngửi thấy mùi thuốc tẩy trên người William. Đúng lúc này, có một người đàn ông da đen bước vào tự giới thiệu là thanh tra Yu của FBI và mở lời chào Layla. Ông ta nói rằng đã theo dõi Layla từ lâu rồi và cũng là một người rất muốn biết sự thật Layla là ai. William trả lời tỏ vẻ thú vị và sẵn sàng tiếp chuyện, nhưng vị thanh tra nói hãy đến một nơi quen thuộc hơn, nơi mà bạn dùng để save. Màn hình lúc này chuyển ra menu chính. Đây là kết thúc tương ứng với lá bài Justice. Quay lại lúc ở tòa nhà chung cư của Martha, William dùng chiến thuật khác và nói rằng mình là thợ diệt chuột được một người ở đây gọi đến để xử lý vấn đề. Người đàn ông cư dân không có cách gì để xác thực nên tạm tin và rời đi. William từ đó xâm nhập vào phòng, sau đó giết chết Martha. Khi về sở cảnh sát, anh hé lộ thêm vài chi tiết nữa về việc mình có cảm tình với Tanya, nhưng có cảm giác cô ta giống với một người đã từng quen biết trước đó. William khéo léo dẫn dắt câu chuyện về hướng của gã bạn trai cục súc Michael, khiến cảnh sát tin rằng gã bạn trai vì ghen tuông để giết Tanya rồi giấu xác. Nhân tiện anh cũng đưa ra những vết thương bị Michael đánh lúc sáng, càng làm cảnh sát tin rằng gã nóng nảy kia đã làm bậy. Đây là kết thúc tương ứng với lá bài Judgment. Bạn quay lại menu chính và bắt đầu vào một safe tìm thử. Bên trong có một ngăn safe ghi tên thanh tra Yu. Khi bước vào thì đó là văn phòng của thanh tra. Cả hai trò chuyện với tư cách là thanh tra Yu và Layla như hai đối thủ ngang tài đang vờn nhau bằng câu chữ
Họ bình luận về các cái kết qua những lá bài tarot tương ứng, và có vẻ như là một thực thể tâm linh cao siêu đang chiếm giữ thân xác của William. Góc nhìn của William quay trở về ngày anh ở căn hộ của mình. Nhờ mật mã được cung cấp ở trang Steam của game, người chơi có thể mở khóa quyển nhật ký và đọc nó. Quyển nhật ký kể về những ngày William làm tình nguyện viên tại nhóm của cha xứ Lawrence. Họ chăn nuôi một đàn gia súc, nhưng anh thấy khó hiểu là nhà thờ họ không ăn thịt, còn gia súc thì thỉnh thoảng lại giảm số lượng. Anh ta cho rằng nhà thờ bán chúng để lấy tiền chi tiêu các khoản phí hoạt động. Anh cũng gặp Layla, và trong nhóm bắt đầu thảo luận những thứ về tâm linh như Topaz. Cha Lawrence nhắc William cẩn thận với Layla, nhất là không được ghi tên cô ấy ra giấy, nhưng anh không để tâm lắm. Trang cuối cho thấy dường như William đã nhìn thấy Tanya và trở nên hoảng loạn khi nhớ lại Layla trông cũng giống hệt. William tiếp tục hành trình đến trường và lặp lại mọi thứ như gặp Martha trên sân thượng, cãi nhau với Michael, mai phục trong phòng giết Martha. Cuối cùng, khi trở về sở cảnh sát thì William bị rơi vào bẫy hỏi cung của vị cảnh sát Fisher. Sau một hồi bị dẫn dắt, William cúi đầu nhận tội giết người sau khi cảnh sát cho biết tìm thấy một thân người bị chặt rời trong thùng rác của chung cư nơi anh ở. Kết thúc này tương ứng với lá bài Strength. William quay lại khoảng thời gian lúc ở trường. Lần này anh ta đi xuống hầm và đi vào phòng xông hơi. Sau khi lần mò qua mê cung đến được chiếc nồi hơi chính thì từ bên trong một con quái vật lao ra giết chết anh ta ngay lập tức. Kết thúc này tương ứng với lá bài Death. William quay lại phòng xông hơi, nhưng lần này khi con quái vật nhảy ra, anh nhanh trí nhắm mắt lại. Anh bị đưa đến một căn phòng tối với một cầu thang xoắn lên trên cao. Sau khi leo hết dãy cầu thang rất dài, anh gặp một cỗ máy biết nói. Cỗ máy gọi người vừa đến là Layla, còn Layla gọi cỗ máy là William. Có vẻ như đây là một phần tiềm thức còn lại của William lạc trôi đâu đó. Layla bảo rằng đừng gọi cô ta nữa, nhưng William nhẹ nhàng tặng cho cô ta một chiếc bánh xe quay trong cỗ máy của mình. Điều này cũng khiến nó ngừng hoạt động. Kết thúc này tương ứng với lá bài The Wheel of Fortune. Bạn được đưa trở lại thế giới kỳ lạ sau cái chết. Bạn lấy cuộn phim ra khỏi máy chiếu và lần này lắp nó ngược lại ở ổ quay bên dưới. Máy chiếu lúc này phát ra hình ảnh của William, có nghĩa là cùng một cuộn phim thì William và Layla là hai mặt khác nhau, ám chỉ hai người sử dụng cùng một thân xác. Sau khi ra thuyền chèo đi qua cánh cổng điện, mọi thứ mới quay lại trở về menu chính. Đây là kết thúc tương ứng với lá bài The Hanged Man. Bạn quay trở lại thế giới kỳ lạ, nhưng lần này để yên máy chiếu không làm gì cả, rồi rời đi trên thuyền. Game sẽ kết thúc với lá bài thưởng là The High Priestess. William tiếp tục quay về tình huống ở sân thượng với Michael, nhưng lúc này anh ta thay đổi thế trận và đánh lại Michael dữ dội, khiến gã cục súc ăn no đòn nằm bất tỉnh dưới đất. Các bạn học kéo đến chứng kiến và nhanh chóng mang Michael đi cấp cứu, còn William lợi dụng lúc rối ren thoát xuống trạm xe buýt rồi đi thẳng đến nhà ga theo lời hẹn với giọng nói trong điện thoại lúc đầu. Tiếp đón anh là Strapnev, một ông già từng làm chung ở nhóm Lawrence. Ông ta nói rằng trước khi chết, vị cha xứ đã để lại cho William một thứ và nó được đặt bên trong nhà kho phía xa bên kia. Cậu trai tin lời liền đi vào đó tìm, chợt nhận ra đó là một cái bẫy. Lão Strapnev vốn mê mẩn Layla nên cho rằng cô ta thích William và nhập vào xác của anh ta. Lão muốn dụ anh ấy vào đây để giết và rút Layla ra để làm bạn gái của lão. William nhanh chóng lợi dụng tật mắt kém của Strapnev để né và dẫn dụ lão đến cái hồ nơi có con quái vật lúc trước, vì nơi này thông với hệ thống xông hơi dưới hầm trường học. Lão Strapnev không nhìn ra con quái vật và cũng không kịp nhắm mắt để thoát nên bị nó xơi tái mất xác. Còn quái vật ăn xong trốn trở về cái nồi hơi. Layla buông một câu có vẻ khinh bỉ hỏi rằng đã thỏa mãn chưa. Con quái vật có tên The Empress gọi tên cô và nói rằng thứ cô tìm bị khóa rồi, cho cô luôn mật mã để mở. William và cả cha Lawrence đang cố giấu bí mật này rất kỹ. The Empress cũng nói rằng Layla rất cố gắng và thú vị, nhưng giờ là lúc nên dừng lại. Bạn bị đưa ra menu chính và kết thúc này tương ứng với lá bài The Empress ngược. William quay về thời điểm của buổi tiệc 1 tháng trước, nơi anh gặp Tanya. Anh đến buổi tiệc như một gương mặt mới trong lớp, vì từ đầu năm học, cậu sinh viên này gần như không đến trường. William gặp Matt, người bạn tổ chức buổi tiệc, đang đứng bên ngoài, cùng một cặp đôi lánh ra hóng gió.
anh được tặng một điếu thuốc từ cặp đôi này. Đi vào bên trong, William gặp nhiều bạn cùng lớp, nhưng tất cả đều không biết anh, vì hầu như chưa gặp nhau. Trong buổi tiệc là một người lạ cho William cảm giác bất an. Bên trong một căn phòng trên lầu, anh gặp Martha đang say khướt và nằm vật vã trên giường. Anh đỡ cô ta dậy rồi dìu vào nhà vệ sinh để nói chuyện với cô Huệ. William liền báo cho Matt lên chăm sóc vị khách bị say, rồi sau đó anh gặp Tanya đang đi tìm Martha. Tất nhiên anh cũng báo với Tanya rằng Martha đang say và nằm ở phòng trên lầu, rồi cùng cô ta lên chăm sóc cho cô bạn. Trong phòng lúc này có nhiều bạn bè, kể cả Michael cũng đi cùng Tanya. Họ chỉ trích Danny, bạn trai của Martha, và là bạn thân của Michael, đã bạc đãi khiến cô gái đau khổ rồi uống say mềm như vậy. Michael cố bảo vệ bạn nhưng không có cách nào để bào chữa, và sau đó lộ tính cục cằn vỏ biền của mình ra. Tanya cảm thấy không vui nên bỏ ra ngoài, còn William cũng cảm thấy không còn gì để làm ở đây nên cũng đi theo. Họ gặp nhau ở ngoài hành lang và nói chuyện có vẻ hợp ý. Tanya kể về quán cà phê cô ưa thích và hay ngồi ở đó trong trầm tư. Michael bước ra gặp hai người đang đứng ở hành lang nhưng nổi giận và cho rằng tình cảm của họ nhạt đến nỗi bạn gái thà đi nói chuyện với một người lạ còn hơn là anh ta. Tanya đề nghị đi dạo bên ngoài để thay đổi không khí và William cũng đi theo. Cô gái tỏ vẻ chán chường khi từ nhỏ đã là thần đồng, luôn bị áp lực phải thành công. Cô là một thánh nữ của trường, vừa xinh đẹp vừa tài giỏi, nhưng trong lòng không hề vui vì bị nhồi nhét tư tưởng phải thành công. Cô luôn sợ bị thất bại vì lúc đó có cảm giác đã phụ lòng kỳ vọng của người xung quanh. Họ quay về phía sau căn nhà của Matt. William đưa điếu thuốc cho Tanya hút giải tỏa căng thẳng, rồi họ khiêu vũ cùng nhau và cuối cùng là hôn nhau. Mọi thứ chìm vào bóng tối và bỗng William nhận ra mình đang đứng đối diện với kẻ lạ mặt. Người này nhìn chăm chăm vào anh và nói một câu ngắn gọn: cô ta có khuôn mặt của cô gái ấy. Điều này làm William tỏ ra sợ hãi và nói lắp bắp như đang trải qua một cú sốc cực độ. Màn hình quay lại với menu chính. Kết thúc này chính là lá bài The Moon. William quay về trạm xe buýt. Tại đây, anh quyết định đi đến địa chỉ cũ của nhóm Lawrence. Đây là nơi xảy ra vụ hỏa hoạn mà anh thoát chết nhờ không có mặt ngày hôm đó. William lợi dụng lúc cảnh sát canh cửa sơ hở đã đột nhập vào hiện trường và vào bên trong khu văn phòng của cha Lawrence. Bên trong có 3 căn phòng. Một phòng chứa chiếc điện thoại bàn, phòng kia là máy vi tính của cha Lawrence, và phòng cuối cùng có một số quyển sách còn lại sau vụ cháy. Một quyển sách nói về phương pháp để rơi vào giấc mơ sáng suốt, Lucid Dream. Sẵn có dụng cụ cần thiết trong phòng, William liền thực hiện nó. Anh đi vào một thế giới tương tự như phần chèo thuyền trước đây, nhưng lại ở một khung cảnh khác. Dưới chân đồi là bóng một người đứng với bàn chân ngập trong nước. Khi xem xét kỹ thì người đó có khuôn mặt của kẻ lạ mặt trước đây. Khuôn mặt đó nhanh chóng biến đổi liên tục rồi tất cả rơi vào màn tối đen. Từ bóng tối một sinh vật kỳ dị hiện ra. Nó nói rằng một đồng loại của nó đã đến thế giới của William và đang nắm rõ mọi thứ trong con người anh. Nó sẽ giúp anh hiểu ra mọi chuyện mà không cần phải trả công. Nó sẽ giới thiệu anh với thuộc hạ của nó, The Demon, tức ác quỷ. Nó cung cấp cho bạn một đường link tải phần mềm phụ từ Steam gọi là Demon, kèm theo lời dặn rằng thứ đó biết cách để liên lạc với cha Lawrence. Nói xong màn hình game quay trở về menu chính. Đây là kết thúc tương ứng với lá bài The Emperor ngược. Sau khi bạn tải phần mềm này cài vào máy từ Steam và trở vào căn phòng của chứa máy điện thoại, con quỷ trong phần mềm sẽ đọc số để William gọi. Đầu dây bên kia chính là cha Lawrence. Ông ta nói mình đang lạc trong một cõi vô định. Ông đã quá tự mãn khi nghĩ rằng mình có thể kiểm soát mọi thứ, nhưng hậu quả là hại mọi người mất mạng, và William chỉ đang gánh lấy tàn cuộc còn lại. Ông nói rằng cô ta có lẽ đang tiếp tục công việc và The Empress cũng không thể cản được. Chỉ còn một cách cuối cùng là Rifkin. Đó là tên một đồng nghiệp của cha Lawrence. Ông ta nói ra mật mã đăng nhập máy tính của mình và nói rằng mọi thông tin đều nằm trong đó. William nhanh chóng đi sang phòng chứa máy tính rồi nhập mật mã để mở máy ra. Trong đó có một file bị khóa và một file test có chứa một link website. Nếu bạn gõ dòng link này vào trình duyệt, nó sẽ hiện ra một website về tâm linh học với nhiều thông tin rất cao siêu khó hiểu, nhưng cùng một kiểu mà lại là từng lý giải. Nó nói về những nghi vấn của việc con người có thực sự là một thực thể hay chỉ là một tưởng tượng nằm bên trong thế giới tưởng tượng của riêng mình.
tách biệt với thực tại. Nó tiếp tục đặt câu hỏi rằng liệu tất cả những suy nghĩ, tưởng tượng và cả cá tính lẫn ký ức của một người liệu có thực sự nằm bên trong bộ não xác thịt hay không. Từ đó dẫn tới một giả thuyết rằng The Prince là một vô thức của con người khi cố bắt chước một cái gì đó mà họ thấy. Từ đó, lý giải loài người trở nên phát triển vượt xa loài vật ngu ngốc là do có một thực thể siêu cấp để hướng dẫn loài người bằng cách mớm cho họ bắt chước các hành động thúc đẩy sự phát triển và văn minh. Từ đó ông ta phát hiện thế giới hiện đại cũng có một thế lực đang lợi dụng điều này để điều khiển trí não nhân loại thông qua meme và mạng Internet. Cuối trang web là link tài liệu nghiên cứu được giải mã một gợi ý về mật khẩu mở trang tài liệu là hỏi Damon. Sau khi tải về thì đó là tài liệu nghiên cứu về một thứ gọi là UIWAM, viết tắt của Ultra Influencing Works of Any Media, và cố tái hiện một thực thể có quyền năng điều khiển trí não con người như một sản phẩm nhân tạo. Thí nghiệm này được thực hiện bởi một nhóm mang vỏ bọc nhân sự là Lawrence Fraternity, và thực thể được tạo ra thành công mang mật danh L. Trong phần cuối tài liệu là mật khẩu để mở file tối mật chứa các thông tin được dùng trong trường hợp khẩn cấp của nghiên cứu này. William tiếp tục dùng mật mã này để mở file bị khóa trên máy tính của Lawrence, thì đó là một quy trình khẩn cấp dành cho trường hợp L thoát khỏi tầm kiểm soát. Chỉ có một cách duy nhất là giết nó đi. Thực thể này sống bằng cách bám vào những người từng biết đến nó, và hút năng lượng từ những người nó có thể bám vào để sống. Sau khi biết được những gì cần thiết, William bước nhanh ra khỏi tòa nhà nhưng bị chặn lại bởi một thanh tra FBI tên là Hill. Màn hình tối lại rồi lại thoát ra menu chính của game. Kết thúc này mở ra cho bạn lá bài The Hierophant. Bạn quay về văn phòng của Yu để hỏi ông ta về các lá bài. Lần lượt từng lá thể hiện các đoạn trò chuyện của Yu và Layla về các vấn đề tâm linh. Layla cho rằng các kết thúc của game không phải là những giả định trong các thế giới song song mà xảy ra cùng một thế giới, nhưng chúng chỉ là những giấc mơ với một mục đích sau cùng. Con người cũng giống như những cuộn phim mờ ảo và bất định. Muốn nhìn thấu rõ thì phải nhìn ra khỏi cuộn phim để thấy ánh sáng và cái máy chiếu. Đến lá bài cuối cùng, Yu thừa nhận rằng ông ta đã phát hiện quá trễ, đành phải phóng hỏa đốt cơ sở của Lawrence để ngăn ông ta tạo ra UIWAM, chính là Layla. Yu biết rằng Layla có thể sống bất tử nếu như vẫn còn người để bám vào. Ông ta tự tin rằng hiện chỉ còn mỗi William là người thích hợp duy nhất, vì vậy đã rút súng bắn chết thể xác của cậu ta. Game crash ngay sau đó, nhưng khi load lại văn phòng của Yu, bạn nhận ra Layla vẫn sống dưới dạng hồn ma trong suốt và dùng khuôn mặt thật của mình để trò chuyện. Yu nhận ra mình mắc một sai lầm nghiêm trọng. Layla đã bám vào ông thay cho William, và ông là một nguồn thức ăn dồi dào cho cô ta, bởi quá khứ của ông có nhiều đau khổ hơn. Yu tỏ ra suy sụp và nói rằng ông cần yên tĩnh một mình trong ít lâu. Game đưa bạn quay trở ra menu chính. William trở lại với căn phòng quen thuộc của mình vào buổi sáng, nhưng lần này có sự trợ giúp của Damon. Khi bấm vào bức tranh trên tường thì nó gợi ý rằng thảm họa xảy ra vào ngày 13 tháng 1. Lúc này William quay lại cái ngày khủng khiếp đó. Anh ta nhận được tin tất cả đồng nghiệp ở chỗ Lawrence đều chết trong đám cháy. Layla là người bảo anh hãy ở nhà trong ngày hôm đó, khiến anh thoát chết. Anh nói rằng sẽ không giết bất kỳ con vật nào vì cô nữa, và bảo cô hãy rời đi, rời xa anh ra. Layla nói rằng điều đó là không thể và tiếp tục đuổi theo William. Anh thấy mình bị rượt đuổi chạy vào trong một ngọn hải đăng. Sau khi trèo lên tầng cao, anh thấy mình đang ở trong một rạp hát. Đi vào cánh gà thì anh gặp một cái máy chiếu và một núi các cuộn phim. Khi Layla đuổi tới, anh cầm cuộn phim đang lắp trên máy ném xuống hố sâu đang ngòm bên dưới. Game đưa bạn trở ra menu chính và lá bài The Tower xuất hiện. William tiếp tục quay về phòng mình và Damon gợi ý nhìn lên bàn bên cạnh cuốn nhật ký. William phát hiện chìa khóa của một tủ cá nhân trong tường. Anh liền đến trường dùng nó và mở được ngăn tủ đồ cá nhân của Tanya. Bên trong là chiếc điện thoại của cô gái và tờ giấy có ghi địa chỉ Twitter. Khi bạn tìm địa chỉ này trên trang Twitter sẽ thấy tài khoản của Tanya. Post cuối cùng là lời của ông Ethan Kennedy, cha của Tanya, báo rằng người ta đã tìm thấy xác của cô sau nhiều ngày tìm kiếm. Các post khác cho thấy một người tên Malcolm Reeves đã qua đời, và có lẽ đó là lý do Tanya trở thành người yêu của Michael sau khi nỗ lực an ủi người bạn cùng lớp bị mất người thân. Một post khác cho thấy Tanya chia sẻ một trang sách của sự sống có nhắc đến Lilith. Trong một post có hình chú mèo là hình ảnh gợi ý mật mã mở khóa điện thoại của Tanya.
Từ đó, William bắt đầu đọc các tin nhắn của cô gái. Các tin nhắn từ quá khứ cho thấy William đang cố xua đuổi Tanya, trong khi cô gái vừa tìm được tình cảm với anh chàng này. Trong khi đó, Tanya và Michael từ sự cảm thông và tình yêu trở nên khắc khẩu, rồi sau đó cô cắt liên lạc. Đặc biệt, có một số máy lạ nhắn tin nói rằng Tanya đang gặp nguy hiểm, cần phải truy cập vào link website được gửi để biết thêm chi tiết. Trông có vẻ như một link lừa đảo. Trong phần ghi chú của điện thoại, ngoài danh sách thức ăn cần mua, còn có một ghi chú khác cho thấy địa chỉ nhà mới của Tanya. William lần theo địa chỉ này và mở lại đoạn ký của mình. Anh và Tanya nằm cùng nhau trên giường. Rõ ràng Tanya đã yêu William và trót ngủ với anh ta khi vẫn chưa chia tay Michael. William thì ngập ngừng nói rằng Tanya trông rất giống một người mà anh biết, và thẳng thắn hỏi rằng cô có phải là Layla giả dạng hay không. Trong khi Tanya tỏ ra ngạc nhiên không hiểu William đang có ý gì, thì anh ta bất ngờ thay đổi cả thái độ lẫn nét mặt. William bất ngờ chuyển về phòng của mình. Cảm thấy có gì đó bất ổn, anh quay lại phòng ngủ thì thấy bản thân đã trở thành người lạ mặt, còn Layla đang ở cạnh với hình dạng linh hồn. Cô ta nói rằng William hãy nhìn cho rõ hậu quả của việc cố gắng xử lý cô ta. Layla ra lệnh cho người lạ mặt lúc này đang điều khiển cơ thể của William hãy bắt đầu ra tay. Game đưa bạn trở ra menu chính và lá bài The Lovers được mở. William theo dấu địa chỉ cuối cùng tìm được, đó là quán cà phê nơi Tanya thích ngồi uống. Khi William bước vào quán thì người phục vụ bước ra chào như một khách quen và gọi tên Layla. Họ trò chuyện về thanh tra Yu, người vừa uống cà phê tại đây xong. Sự đối đầu giữa hai thế lực tiếp tục thể hiện khi Layla và cô phục vụ cho rằng Yu đang muốn để họ có thời gian để chuẩn bị, trong khi họ mớm nhỏ giọt thông tin để ông ta tò mò và hy vọng. Họ cũng biết cuộc trò chuyện này sẽ đến tai Yu nên tiết lộ vừa đủ những gì cần lộ. William rời quán và màn hình trở về menu chính. Lá bài cuối cùng trong bộ là The Sun được mở. Đó là lá thứ 15, đại diện cho kết thúc sâu nhất trong 15 kết thúc của Who's Layla và hoàn tất phần cốt truyện của game. Trở lại văn phòng của Yu, khi trò chuyện đến lá bài thứ 15 mà Yu vẫn chưa thể biết được Layla là ai. Cô ta đã cố gắng giải thích rằng tiềm thức của con người đã tạo ra những thứ sống động từ những thứ vô tri. Ví dụ như việc đọc một quyển sách là ghép những chữ cái vô tri rồi dùng sức mạnh của tiềm thức dựng nó thành một tưởng tượng sống động. Cuối cùng, Layla nói nhỏ vào tai ông ta sự thật. Yu tỏ ra hoảng hốt, rồi sau đó đau đớn nhìn thẳng về phía người chơi. Ông ta dường như hiểu ra hết sự thật và nói rằng đây là một trò cuối cùng, nhưng cũng là thâm hiểm nhất. Sau đó game dừng lại, đánh dấu kết thúc câu chuyện. Chuyện gì đã xảy ra với William Clark? Để bạn có thể nắm rõ diễn biến câu chuyện rắc rối này, chúng ta hãy cùng tóm tắt lại sự kiện theo hướng dễ hiểu nhất nha. William vốn là một đứa trẻ có người mẹ khắt khe. Cậu ta giúp việc trong một nhóm thiện nguyện do cha xứ Lawrence sáng lập, nhưng thật ra đây là một nhóm nghiên cứu tâm linh bí mật. Họ cố tạo ra một thực thể nhân tạo có khả năng chi phối trí não loài người dựa theo giả thuyết về The Prince và thói quen tiếp nhận thông tin trong vô thức của con người. Từ đó họ tạo ra UIWAM, tưởng rằng tự tay tạo ra thực thể này, nhưng thực ra nó đã vô tình mời một thực thể cổ xưa tồn tại từ bên ngoài vào. Thực thể này được đặt mật danh là L, tức là Layla, đã bám vào tất cả những người làm việc trong nhóm. Yu là một thanh tra FBI xử lý các vụ liên quan đến tâm linh. Ông ta phát hiện ra nghiên cứu này nhưng đã quá trễ nên buộc lòng phải tạo ra vụ hỏa hoạn giết chết tất cả mọi người có liên quan nhằm giết chết thực thể Layla. Tuy nhiên ông ta cũng đã quá muộn khi Layla thoát chết nhờ William, một trong những đối tượng mà cô bám vào, vẫn may mắn còn sống. Ngược lại, William đã thành công trong việc phong ấn Layla bằng cách vứt bỏ một cuộn băng đại diện cho một phần ký ức của mình. Anh tự ám thị khiến mình quên đi sự tồn tại của Layla để ngăn cô ta hiện diện. Đang đuổi thay, một thời gian sau, anh vào đại học và gặp Tanya trong một bữa tiệc. Sự giống nhau về ngoại hình khiến trí nhớ mà anh giam cầm bị kích hoạt lại và Layla cũng theo đó mà tỉnh lại sau giấc ngủ đông. Trong khi William đang bối rối không biết Tanya là một người giống Layla hay chính là cô ta quay về tìm anh ta, thì thảm họa xảy ra. Layla trỗi dậy chiếm quyền điều khiển cơ thể William rồi dùng chính đôi tay của anh giết chết Tanya, chặt xác ra nhiều mảnh để phi tang. Sau đó Layla tiếp tục điều khiển William giết luôn cô bạn thân Martha của Tanya. Một thực thể khác mà cha Lawrence cài vào để tiêu diệt Layla trong trường hợp cô ta thoát ra khỏi vòng kiểm soát là The Impress đã không thành công, và cách duy nhất để giết chết Layla là giết hết bất cứ ai cô ta bám vào. Yu biết điều đó nên bắn chết William, nhưng ông cũng bàng hoàng nhận ra do mình đã chú ý và điều tra về Layla nên cũng trở thành một con mồi thích hợp để cô ta bám vào. Từ đó Layla lý giải cho sự bất tử của mình, đó là chỉ cần còn một người biết tới cô ta thôi thì cô ta vẫn còn sống.
Điều mà Layla cố lý giải cho Yu hiểu cũng chính là trò lừa cuối cùng và ảo diệu nhất, đó chính là tựa game Who's Layla này. Nó được thiết kế để người chơi tò mò, cuốn hút đi theo mọi sự kiện cho đến cuối cùng, chỉ để biết Layla là ai. Và đến cuối cùng bạn vẫn chưa biết được cô ta là ai, nhưng đã đi đúng con đường mà thanh tra Yu đã đi. Đó là điều tra kỹ càng về Layla để rồi trở thành một vật chủ cho cô ta bám vào. Càng nhiều vật chủ nghĩa là cô ta càng khó tiêu diệt. Với thời đại Internet ngày nay, Layla sẽ đạt được sự bất tử như một meme trên mạng. Càng nhiều người biết và chia sẻ thì cô ta càng có nhiều vật chủ. Ngay cả khi meme đó không thịnh hành nữa thì cô ta vẫn sống dựa trên những ai có ký ức về cô ta. Layla là ai? Câu hỏi đó vẫn chưa thể có câu trả lời, nhưng góp nhặt một số chi tiết trong game có thể cho rằng Layla chính là thượng cổ ác quỷ Lilith. Ác quỷ vốn lấy nguồn sống từ sự khổ đau của con người, và Layla nói rằng Yu cũng như toàn bộ loài người sống 90% là đau khổ, chỉ có 10% là tốt đẹp. Vì vậy ác quỷ luôn coi loài người là con mồi ngon, giàu dinh dưỡng. Layla cũng từng nói với Yu rằng cô ta tồn tại cùng con người từ thời hồng hoang, kèm theo đó là các lý giải về việc con người tự dựng lên những thứ sống động trong tiềm thức từ những vật vô tri. Trong đó tất nhiên có cả thần vật, bóng ma và ác quỷ. Topaz là một ví dụ. Khi còn nhỏ, đứa trẻ ngây thơ tưởng tượng ra một người bạn không có thật, dần dần đến khi lớn lên thì người bạn đó biến mất. Ác quỷ cùng những thứ siêu nhiên cũng được gọi bởi tâm linh của con người theo cùng cách đó. Cái tên Layla, mật danh El, biểu tượng Black Moon Lilith và trang sách mà Tanya chia sẻ có nhắc đến Lilith, có vẻ là những gợi ý đến danh tính thật của con ác quỷ này. Khép lại cuộc hành trình xoắn não đang xen thực ảo huyễn cảnh, cuối cùng Layla cũng có vẻ đã lộ diện danh tính thật. Nhưng mà theo Mọt nghĩ có lẽ nó không nên lộ diện thì hơn. Thà quên cho đỡ khổ chứ nhớ tới thực thể đó làm gì để rồi ngủm hết cả đám người. Với Who's Layla, đây là một trong những lần hiếm hoi Mọt thấy hào quang nhân vật chính cũng không thể cứu lấy bạn. Anh em nào đã trải nghiệm từ game này rồi, mọi người có thể nêu cảm nhận cho Mọt biết ở phần bình luận nha. Và sẽ còn rất nhiều video cốt truyện sẽ được lên sóng vào lúc 12 giờ trưa, thứ 3, 5, 7, Chủ nhật hàng tuần. Nhớ đăng ký kênh và bật chuông thông báo để là người đầu tiên xem qua nha. Mọt xin cảm ơn sự ủng hộ của tất cả các bạn.